It also has the capability of allowing companies to use intelligent contracts and smart token technology. Và ngoài ra thì tôi còn giúp cho các doanh nghiệp có thể tiếp cận với các cái dịch vụ là hợp đồng thông minh và các cái mã token thông minh của tôi. We're lucky enough as a company to be in the cross section of three of the world's largest software industries. Và chúng tôi cũng cảm thấy rất may mắn là công ty đang được đứng trước cái ngã tư đường với rất nhiều các vận hội phía trước về các công nghệ lớn. Most small companies would like to be in at least one. Với ba cái ngã rẽ này thì bất kỳ công nghệ nào cũng muốn ít nhất là tham gia vào một trong ba. The blockchain space is growing by sevenfold and will be at $20 billion by 2025. Thứ nhất là với công nghệ blockchain thì đến năm 2025 nó sẽ tăng gấp 7 lần và đạt giá trị là 20 tỷ đô la Mỹ. By 2025, we'll have connected 75 billion systems for the Internet of Things. Cũng vào năm 2025 thì số lượng các thiết bị được kết nối gọi là Internet kết nối vạn vật sẽ có 75 tỷ thiết bị. And by 2021, cybersecurity market will be at $202 billion. Và đến năm 2021 thì cái thị trường về bảo mật mạng sẽ đạt giá trị 202 tỷ đô la Mỹ. We plan on taking a piece of each one of these markets. Và kế hoạch chúng tôi là sẽ mỗi một cái hướng đi này sẽ ít nhất là phải khai thác một cái mảng ở đấy. So, what is Catalyst Enterprise used for? Vậy thì sản phẩm của Catalyst Enterprise sẽ được sử dụng vào những mục đích như thế nào? It's used for smart cities and smart factories. Đầu tiên là các cái đô thị thông minh và các nhà máy thông minh. Every government in the world is revamping their cities so their cities become smarter and more efficient. Và tất cả các chính phủ trên thế giới bây giờ đều đang muốn là cải thiện các cái đô thị của mình, làm cho các đô thị hoạt động hiệu quả hơn và thông minh hơn. And every large and small company are looking to create smart systems and factories to gain efficiencies for their company. Các công ty cũng như thế thì họ đang muốn phát triển các hệ thống sản xuất và các cái nhà xưởng thông minh ứng dụng công nghệ mới để có thể có hiệu suất cao hơn. By using the unchangeable nature of the blockchain, we can record information for products and services, and that information can never be modified. Và khi chúng ta tận dụng cái tính bất biến của công nghệ blockchain, chúng ta có thể ghi lại các thông tin về sản phẩm và dịch vụ và yên tâm là thông tin đấy không bao giờ bị sửa đổi. So now we can get genuine goods such as parts for cars or watches or female handbags and record them on the blockchain, eliminating fraud and saving companies hundreds of billions of dollars. Và đến bây giờ khi mà dùng blockchain, rõ ràng ta sẽ đảm bảo là ví dụ như là phụ tùng xe sẽ chỉ có là phụ tùng chính hãng thôi. Tất cả các cái đồ cho chị em, ví dụ như là túi xách chẳng hạn, sẽ chỉ có là hàng chính hãng, không bao giờ có hàng giả hoặc là hàng pha trộn ở đấy, hoặc là rất nhiều các cái sản phẩm khác, và các công ty sẽ yên tâm không còn lo bị gian lận và sẽ tiết kiệm được rất nhiều tiền. Companies can use the recording of information to reduce theft throughout governments. Và các công ty cũng sẽ sử dụng được các công nghệ này để có thể tiết kiệm được rất nhiều chi phí trong việc đảm bảo sản xuất các sản phẩm của mình. This is something everyone's been talking about. Đấy là cái lợi ích mà tất cả mọi người đều đã nói tới. But until today, no one can do it properly because no one has an integration layer to allow governments and companies to take advantage of this wonderful global infrastructure.
Tuy nhiên thì đến bây giờ cũng chưa làm được một cách đúng như ý muốn, bởi vì chưa có một nền tảng công nghệ nào cho phép chính phủ và công ty tận dụng được sức mạnh của cái nền tảng công nghệ đã phát triển trên thế giới. Until, of course, consensus enterprise, which is already being used by companies in the United States. Và cho đến khi mà tôi xây dựng công ty TIliwon Enterprise và sản phẩm của tôi đã được rất nhiều các doanh nghiệp ở Mỹ sử dụng. Companies are just starting to wake up to the fact that our product exists and this technology can be used for their advantage. Và các doanh nghiệp ở Mỹ đã bắt đầu nhận ra các cái sản phẩm của mình có thể sử dụng được cái công nghệ này, tận dụng những cái lợi thế của nó. Another incredibly large sector is supply chain and logistics. Một cái ngành hàng nữa mà cũng có thể sử dụng các sản phẩm, các dịch vụ của TIliwon Enterprise, đấy là cái chuỗi cung ứng và dịch vụ hậu cần. We can control shipping and fraud across companies and across geographical locations. Chúng ta có thể kiểm soát được hoạt động chuyển hàng và chống gian lận khi có các giao dịch giữa các công ty và xuyên các cái địa bàn địa lý trên thế giới. I have a small interactive slide that goes through a little bit of the basic functionality of the product. Tôi có cái slide này là nó có hình động để quý vị có thể nắm được các chức năng cơ bản của sản phẩm của tôi. After this slide, I will show you the actual product working. Sau slide này tôi sẽ giới thiệu cái sản phẩm của tôi hoạt động cụ thể là như thế nào. We can send messages between any devices throughout the world in milliseconds. Chúng ta có thể gửi các tin nhắn giữa bất kỳ các thiết bị nào trên thế giới mà đơn vị tính độ trễ chỉ là millisecond thôi. Every message has a cryptographically provable return receipt. Và mỗi một cái tin nhắn như thế thì đều có một cái thông báo là đã nhận được thông tin được mã hóa bằng hình ảnh. We can also distribute messages across the world instantly to hundreds or thousands of systems. Và chúng ta cũng có thể đồng thời gửi tin nhắn đến hàng nghìn, hàng trăm hoặc hàng nghìn các thiết bị trên toàn thế giới. But what's the difference between how we deliver messages and how you send messages today? Đấy thì cái điểm khác nhau giữa cách thức mà các quý vị đang gửi tin nhắn bây giờ với lại cách thức mà công ty chúng tôi gửi tin nhắn, nó khác nhau thế nào? Today, a hacker can attack the central server of your messaging application, or the hacker can attack the central server of a government application, and the systems stop functioning. Ví dụ như hệ thống hiện tại bây giờ thì hacker có thể tấn công vào cái máy chủ mà chúng ta sử dụng dịch vụ hoặc là một cái máy chủ của chính phủ, và như vậy là toàn bộ hệ thống sẽ gặp trục trặc. What also makes this powerful is the concept that we can generate tokens and map them to any document or physical item. Và một cái cũng rất tuyệt vời nữa, đấy là chúng tôi tạo ra các mã token và có thể gắn được link các cái mã token đấy với bất kỳ một tài liệu nào hoặc là một cái sản phẩm nào đấy cụ thể. So we can send a message from South America to New York, knowing that there's a contract on a server and ask the server to send us back that contract. Ví dụ như tôi có thể gửi một tin nhắn từ thiết bị ở Nam Mỹ đến New York và trong đấy thì có nói là server có một cái hợp đồng và yêu cầu server sẽ gửi trả cái hợp đồng đó. And then we can send that contract to several different locations throughout the world, transferring it just like we transfer a cryptographic token. Và sau đấy thì cái hợp đồng này sẽ tiếp tục được server chuyển đi các cái nơi nhận khác trên toàn thế giới, và các cái hợp đồng này khi gửi đã được mã hóa bằng công nghệ mã hóa hình ảnh. Providing 100% provable chain of custody of where that document has gone or been transferred to. Và khi đó chúng ta sẽ nắm được 100% thông tin về cái chuỗi hành trình sản phẩm, tức là cái hợp đồng này nó đi từ đâu đến những điểm nào, chúng ta sẽ nắm được 100% thông tin. Making it impossible for someone to say it didn't happen, or impossible for someone to change the fact that that happened.
Và do đó thì không ai có thể bảo là chưa nhận được thông tin hay là thông tin nó chưa cái việc chuyển hợp đồng nó chưa xảy ra. If we place Containers Enterprise on shipping containers, we can communicate when the shipping container arrives to our partners. Nếu chúng ta gắn cái công nghệ Containers Enterprise vào một cái tàu chuyển hàng chẳng hạn, chúng ta sẽ biết được là hành trình của cái tàu đấy nó đi đến đâu, đã đến cái cảng đến chưa. But the system can also produce its own invoice or shipping bill of lading and send it to the customer. Và ngoài ra thì hệ thống của tôi cũng có thể tiếp tục chuyển vận đơn đến cho các đối tác ở các nơi khác nhau trên thế giới. When we talk about tokens inside of Containers Enterprise, we talk about intelligent tokens we call smart assets. Ở đây khi mà nói đến token mà trong bối cảnh là Containers Enterprise thì ý tôi nói là các cái token thông minh và tôi gọi đó là các tài sản thông minh, tức là smart asset. So we can create these tokens in Australia as keys that expire in time. Và ví dụ tôi có thể tạo ra các cái token ở trụ sở là ở Australia chẳng hạn. Thì cái token này được xem như là một cái mật mã, và với cái mật mã đó thì có gắn một cái thời gian nhất định, hết thời gian đó thì nó tự hết hiệu lực. And we can send that key to a robotic arm in Russia and say that that key expires in 2 years, and that physical robotic arm will only work for 2 years. Ví dụ như là cái đoạn mã token này nó giống như là một cái giấy phép hoạt động, ta gửi cái token đấy đến một cái robot ở Nam Phi chẳng hạn, ví dụ như thế. Và trên cái token đấy quy định sẵn là chỉ có thời hạn 2 năm thôi, tức là con robot đấy sử dụng được chỉ có trong 2 năm thôi. This idea of using a private key to control expensive systems is nothing new. Thực ra cái ý tưởng này thì không phải là cái ý tưởng gì quá mới khi mà mình đặt trước cái thời hạn sử dụng. Some of you, like Mr. Đ惰 CHIểN, probably own a fancy car. Rất nhiều người đây, ví dụ như anh Chiến chẳng hạn, có thể có một cái xe rất là đẹp, rất là thời thượng. The key of his car is a piece of plastic. Cái chìa khóa xe của anh Chiến là một cái miếng nhựa. Inside that piece of plastic is a digital private key. Thế còn bên trong cái miếng nhựa đó là cái chìa khóa bằng kỹ thuật số. Now we can produce these digital private keys and make them expire whenever we want. Bây giờ thì với công nghệ của tôi, chúng tôi có thể sản xuất ra cái chìa khóa riêng kỹ thuật số đó bằng các cái đoạn mã, và có thể xác định trước thời gian là chỉ được dùng trong cái thời hạn bao nhiêu đấy. Not only controlling cars, but expensive industrial equipment or medical equipment throughout the world. Và không chỉ là dùng được với xe đâu, mà cũng có thể dùng với các cái thiết bị công nghiệp đắt tiền khác, hoặc là các thiết bị y tế trên toàn thế giới. We believe that this concept will revolutionize leasing and rentals throughout the planet. Chúng tôi nghĩ là cái ý tưởng này sẽ là cái tương lai và sẽ thay đổi hoàn toàn cái ngành là cho thuê và đi thuê các cái sản phẩm dịch vụ trên thế giới. With